Chào mừng bạn quay trở lại với kênh Lucky Moon Tarot. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá năm 2026, năm thế giới số 1 dưới góc nhìn của thần số học kết hợp với Tarot. Chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu xem năm 2026 mang theo năng lượng gì, điều gì đang chờ đợi nhân loại và mỗi cá nhân chúng ta phía trước. Lá bài Tarot nào đại diện cho năm này và vì sao lại là lá bài đó chứ không phải bất kỳ lá bài nào khác. Hãy ở lại cùng mình để lần lượt bóc tách từng lớp ý nghĩa nhé. Năm thế giới 2026 được đại diện bởi lá bài Death, cái chết và sự tái sinh, buông hay bị cắt. Lá bài này xuất hiện không phải để gieo rắc nỗi sợ, càng không phải để đe dọa. Nó đến để nói lên một sự thật rất thẳng thắn. Có những điều trong cuộc đời bạn đã hết hạn từ lâu và đến năm 2026 chúng buộc phải kết thúc dù bạn đã sẵn sàng hay chưa. Năm 2026 không phải là một năm khởi đầu nhẹ nhàng như nhiều người vẫn lầm tưởng khi nghe đến năm thế giới số 1. Đúng là số 1 mở ra một chu kỳ mới, nhưng chu kỳ ấy chỉ có thể bắt đầu sau khi những thứ cũ kỹ, mục ruỗng được cắt bỏ hoàn toàn. Năng lượng của lá Death cho thấy đây là một năm của sự kết thúc bắt buộc, của những lần đóng cửa không thể trì hoãn thêm được nữa. Trong video này, mình không nói về vận may, cũng không mang tính an ủi. Đây là một lời giải thích rất rõ ràng cho câu hỏi vì sao năm 2026 đến để cắt đứt những gì đã hết vai trò, và vì sao bạn càng níu giữ càng kiệt sức, và vì sao buông bỏ đúng thời điểm không phải là thất bại mà là con đường duy nhất để bạn bước sang một phiên bản sống thật hơn, đúng với bản chất và định mệnh của mình hơn. Nếu bạn bước vào năm 2026 với cảm giác mọi thứ sắp bắt đầu thì hãy cẩn thận, bởi năm này không mở ra bằng hy vọng mà bằng một sự thật lạnh lùng. Có những thứ trong đời bạn buộc phải kết thúc dù bạn đã sẵn sàng hay chưa. Có rất nhiều người khi nghe nói rằng lá bài đại diện cho năm 2026 là Death đã phản xạ ngay lập tức bằng nỗi sợ. Sợ mất mát, sợ biến cố, sợ sự đổ vỡ, sợ một năm nặng nề. Nhưng nếu bạn cũng đang có cảm giác đó thì có một điều mình muốn nói thẳng. Đó là không phải bạn sợ Death, mà là bạn đang sợ phải buông những thứ mà bạn đã giữ quá lâu. Tarot không chọn lá bài dựa trên sự đẹp đẽ hay dễ nghe. Tarot chọn lá bài phản ánh đúng trạng thái năng lượng của thời điểm. Và năm 2026 không phải là năm của ánh sáng lấp lánh, nó chính là năm của sự thật. Về mặt thần số học, năm 2026 là năm thế giới số 1, một năm của sự khởi đầu, một năm mở ra một chu kỳ mới, một năm được cho là của hành động, của cá nhân, của con đường riêng. Nhưng nếu bạn nghĩ số 1 chỉ đơn giản là một sự khởi đầu mới thì điều đó chưa đủ. Số 1 là năng lượng của sự khai sinh, của bản ngã, của quyền tự quyết. Nhưng không phải kiểu khởi đầu nhẹ nhàng, được dẫn dắt hay cố sẵn lối đi. Đây là kiểu khởi đầu mà bạn buộc phải đứng một mình và tự chịu trách nhiệm cho hướng mình chọn. Nhưng có một sự thật mà rất ít người nói rõ, không có năm số 1 nào bắt đầu trong trạng thái trống rỗng. Nó luôn đến sau một chu kỳ đã quá đầy. Chúng ta không bước vào năm 2026 với hai bàn tay sạch sẽ. Chúng ta bước vào năm này mang theo rất nhiều thứ. Những mối quan hệ kéo dài vì thói quen, những công việc không còn đúng nhưng chưa dám bỏ, những vai diễn đã cũ nhưng vẫn tiếp tục đóng, những ước mơ từng đúng ở quá khứ nhưng giờ chỉ còn là trách nhiệm. Và khi đó, Tarot không hỏi bạn muốn gì nữa. Tarot sẽ hỏi bạn sẵn sàng kết thúc cái gì. Đó là lý do Death xuất hiện. Death xuất hiện trong năm thế giới số 1 là một sự kết hợp rất mạnh. Một bên là khởi đầu, một bên là kết thúc. Điều đó nói lên một sự thật. 2026 không cho phép bạn bắt đầu cái mới nếu bạn còn mang theo cái cũ. Death không phải là lá bài của tai họa. Death là lá bài của kết thúc không thương lượng. Nó không đến để hỏi ý kiến của bạn. Nó đến khi mọi cách vá víu đã thất bại. Khi việc sửa chữa chỉ làm bạn mệt hơn. Khi việc níu giữ không còn là tình cảm mà đã trở thành sợ hãi. Sẽ có thể có người hỏi, tại sao lá bài đại diện cho năm thế giới số 1 không phải là The Magician mà lại là Death? Năm thế giới số 1 sẽ không bao giờ đến trong trạng thái trống rỗng. Nó đến sau một chuỗi tích tụ kéo dài. Các năm trước đó như là năm 2024,
đó là năm thế giới số 8. Nó gắn liền với áp lực, trách nhiệm, kiểm soát. Hay năm 2025 số 9, kết thúc, mệt, buông nhưng chưa xong. Rất nhiều người chưa thực sự kết thúc năm số 9 nhưng đã bị đẩy vào năm 1. Và khi chưa kết thúc đủ sâu, năng lượng cần thiết không phải là The Magician mà là Death. Nếu lá bài đại diện cho năm 2026 là The Magician, nghĩa là hãy hành động, hãy bắt đầu, thì đó sẽ là một lời nói dối rất đẹp. Bởi rất nhiều người hiện tại không thiếu ý chí, họ chỉ đang bị kẹt trong những thứ chưa chịu chết. Death xuất hiện vì năng lượng tập thể đang ở trạng thái này. Biết rõ là phải buông, nhưng chưa dám. Biết rõ là đã xong, nhưng vẫn hy vọng nó sẽ khác đi nếu cố thêm chút nữa. Và Tarot thì không chiều chuộng những hy vọng mù quáng. Death chính là cánh cửa duy nhất dẫn vào năm số 1 theo một cách đúng nghĩa nhất. Điều đáng nói là Death không hề vội. Nó không thúc ép bạn phải hành động ngay. Nó chỉ yêu cầu một điều duy nhất: đừng tiếp tục sống trong trạng thái biết mà vẫn không làm. Đó là trạng thái khiến con người kiệt sức nhất. Rất nhiều người khi bước vào năm 2026 sẽ cảm thấy lạ lùng. Không phải biến cố ập tới, mà là mọi thứ tự nhiên dừng lại. Một mối quan hệ không còn phát triển, một công việc không còn động lực, một phiên bản thân không còn phù hợp nữa. Và nếu bạn đủ tỉnh táo thì bạn sẽ nhận ra rằng là không phải vì bạn kém đi, mà vì vòng đời của nó đã kết thúc. Death không lấy đi tương lai của bạn. Death lấy đi những thứ đang chặn tương lai của bạn. Năm thế giới số 1 yêu cầu bạn sống đúng với bản ngã thật. Nhưng bản ngã thật không thể sinh ra trong một căn phòng đầy đồ cũ. Bạn không thể mở một chương mới khi tay vẫn giữ chặt chương trước. Bạn không thể mở ra một cánh cửa mới trong khi bản thân vẫn còn ngoái đầu lại nhìn về những cái cũ. Và đó là lý do năm 2026 không bắt đầu bằng hành động mà bắt đầu bằng kết thúc. Nếu bạn đang nghe video này và cảm thấy sợ thì hãy tự hỏi, mình đang sợ Death hay mình đang sợ phải sống thật với chính mình sau khi Death đi qua. Bởi sau Death không phải là sự trống rỗng. Sau Death là sự nhẹ nhõm mà bạn đã không cảm thấy rất lâu rồi. Là không còn phải giả vờ cố gắng, không còn phải giải thích, không còn phải níu giữ một thứ không còn chọn mình. 2026 không phải là năm để cố thêm, nó là năm để dừng đúng chỗ. Và đôi khi kết thúc đúng lúc chính là khởi đầu tử tế nhất mà bạn có thể trao cho bản thân mình. Nếu lá bài của năm 2026 là Death, thì thông điệp của năm 2026 chỉ gói gọn trong một câu: hãy kết thúc đủ sâu để bạn không phải quay lại nữa. Đó là lý do vì sao không có lá bài nào đại diện cho 2026 chính xác hơn Death. Trong thần số học, không thể hiểu đúng năm thế giới số 1 nếu tách nó ra khỏi năm thế giới số 9 đứng ngay trước đó. Bởi vì bản chất của số 1 không phải là bắt đầu từ con số 0, mà là bắt đầu sau khi một chu kỳ đã hoàn tất trọn vẹn. Và năm thế giới số 9 chính là năm của sự hoàn tất đó. Số 9 trong thần số học đại diện cho giai đoạn cuối của một vòng đời: thanh lọc, khép lại, buông bỏ, trả nợ và hoàn thành những bài học còn dang dở. Đây không phải là năm để mở rộng, càng không phải là năm để cưỡng cầu tăng trưởng. Năm số 9 giống như lúc bạn dọn một căn nhà trước khi chuyển sang một nơi ở mới. Bạn buộc phải nhìn lại từng món đồ, từng kỷ niệm, từng gắn bó và quyết định thứ gì sẽ mang theo, thứ gì phải để lại. Trong Tarot, năng lượng của năm thế giới số 9 tương ứng rõ ràng nhất với The Hermit. The Hermit không kết thúc bằng hành động mạnh mẽ, mà kết thúc bằng sự rút lui, soi chiếu và thấu hiểu. Đó là lá bài của sự chín mùi nội tâm, của việc nhận ra rằng không phải mọi hành trình đều cần tiếp tục. Có những con đường đã hoàn thành sứ mệnh của chúng. The Hermit chỉ là giai đoạn nhận thức của kết thúc. Nó giúp bạn thấy điều gì đã đến hồi kết, nhưng nó không ép bạn phải cắt bỏ ngay, và đó chính là điểm mấu chốt. Rất nhiều người đi qua năm thế giới số 9 với đầy đủ nhận thức, nhưng lại không dám buông sự thật. Họ biết mối quan hệ này đã hết, nhưng vẫn ở lại. Biết công việc kia không còn phù hợp, nhưng vẫn bám víu. Biết phiên bản cũ của mình đã lỗi thời,
nhưng vẫn sợ bước ra khỏi vùng quen thuộc. Khi sự buông bỏ chỉ dừng ở mức hiểu mà không chuyển thành hành động, thì chu kỳ cũ không thể khép lại hoàn toàn. Và đó chính là điều dẫn chúng ta đến với năm thế giới số 1. Về lý thuyết thì số 1 là sự khởi đầu, là bản ngã, là con đường thiêng liêng. Nhưng trong thực tế thì năng lượng số 1 không thể sinh ra nếu số 9 chưa được kết thúc đúng cách. Khi sự kết thúc bị trì hoãn, khởi đầu không thể diễn ra nhẹ nhàng. Nó buộc phải diễn ra thông qua một lực cắt rất là mạnh. Đó là lý do vì sao Tarot không chọn The Fool, không chọn The Magician, mà chọn Death làm lá bài đại diện cho năm thế giới số 1. Death chính là giai đoạn của hành động, của sự kết thúc mà năm số 9 chưa hoàn tất. Nếu The Hermit là tôi đã thấy rồi, thì Death là giờ phải dừng lại. Death không quan tâm bạn đã chuẩn bị tâm lý hay chưa. Nó chỉ phản ánh một sự thật. Chu kỳ cũ không thể tiếp tục tồn tại trong chu kỳ mới. Trong Tarot, Death mang số 13, nhưng khi quy về số học, 1 cộng 3 bằng 4. Con số 4 là con số của nền tảng mới. Điều này nói lên một điều rất quan trọng. Death không phá hủy để bỏ trống, mà phá hủy để tái cấu trúc. Nó không đến để lấy đi, mà đến để giải phóng không gian cho thứ khác có thể hình thành. Khi đặt trong dòng chảy thần số học, có thể hiểu như sau. Năm thế giới số 9 cho bạn cơ hội tự nguyện buông bỏ. Khi bạn không làm điều đó trọn vẹn, năm thế giới số 1 buộc phải khởi động bằng sự kết thúc bắt buộc. Và Death chính là biểu hiện Tarot trung thực nhất của tiến trình này. Đây cũng là lý do vì sao nhiều người bước vào năm thế giới số 1 mà không hề cảm thấy hào hứng khởi đầu. Ngược lại còn cảm thấy mệt, cảm thấy trống rỗng, hoặc cảm thấy như bị tước mất đi một thứ gì đó. Không phải vì năm số 1 sai, mà vì họ đang trải nghiệm phần kết còn sót lại của năm thế giới số 9, nhưng ở cấp độ sâu và dứt khoát hơn. Death xuất hiện để đảm bảo rằng khi bạn bước sang chương mới, bạn không mang theo xác chết của chương cũ. Bởi một khởi đầu được xây trên nền móng chưa được dọn sạch sẽ, luôn dẫn đến sự lặp lại, chứ không phải đổi mới. Vì vậy, khi nói đến năm thế giới số 1 mang năng lượng Death, điều đó không khuôn mẫu mà hoàn toàn logic. Đây không phải là một năm bắt đầu ngây thơ, mà là một năm bắt đầu sau khi đã chết đi một phiên bản cũ. Và chỉ khi Death hoàn tất vai trò của nó, năng lượng thật sự của số 1, của quyền tự quyết, của con đường riêng, của bản ngã lành mạnh mới có thể xuất hiện. Nói cách khác, năm thế giới số 9 dạy bạn cách nói lời tạm biệt. Và năm thế giới số 1 thông qua lá bài Death đảm bảo rằng lời tạm biệt đó được thực hiện đến cùng. Và đó là lý do vì sao, nếu hiểu đúng dòng chảy này, Death không còn là lá bài đáng sợ. Nó chỉ là cánh cửa cần thiết để bạn không phải quay lại những gì đã hết hạn thêm một lần nào nữa. Bài học lớn nhất của năm 2026 không phải là làm thêm điều gì mới, mà là biết buông đúng lúc. Và nếu trong năm 2026 này, bạn buộc phải buông một điều gì đó, thì hãy nhớ rằng Death không lấy đi tương lai của bạn. Nó chỉ đơn giản là dọn chỗ cho một tương lai thật hơn, một tương lai tốt đẹp hơn. Bạn càng học cách chấp nhận và bỏ bớt mong muốn kiểm soát bao nhiêu, thì khoảng thời gian này sẽ càng dễ dàng hơn với bạn. Bạn cũng có thể cần phải buông bỏ những niềm tin và thái độ hạn chế bản thân. Năng lượng chủ đạo của Death lúc này không chỉ là thay đổi hay hủy hoại, mà theo sau nó chính là sự hồi sinh. Hãy can đảm đóng lại cánh cửa mà nơi đó nó không còn phù hợp với bạn nữa, để mở ra cho mình cánh cửa của những điều tốt đẹp, của sự may mắn và thành công, của những sự khởi đầu mới đang đến với cuộc sống của bạn. Và ở đây, bài học buông của năm 2026 không phải là buông trong giận dữ, không phải là cắt đứt, phủ nhận hay phá hủy, mà là buông trong tỉnh táo. Buông vì bạn đã hiểu rằng mình không thể tiếp tục lớn lên trong một không gian cũ. Buông vì bạn đã tôn trọng sự thay đổi của chính mình. Buông vì bạn không còn muốn sống bằng quán tính nữa. Có thể rất nhiều người sẽ cố giữ lại trong năm này. Giữ vì sợ trống rỗng, giữ vì sợ bắt đầu lại, giữ vì nghĩ rằng buông ra đồng nghĩa với thất bại. Nhưng năm 2026 mang một sự thật rất rõ ràng. Không phải mọi sự kết thúc đều là mất mát.
Có những kết thúc chỉ đơn giản là đã hoàn thành. Tarot cho thấy chỉ khi bạn dám đặt xuống điều không còn đúng, năng lượng sống mới bắt đầu quay trở lại. Không phải ngay lập tức, không ồn ào, nhưng rất thật. Bạn sẽ thấy mình nhẹ hơn, dù chưa biết con đường tiếp theo là gì. Bạn sẽ thấy mình bớt gồng hơn, dù tương lai còn mờ mịt. Bởi vì đó chính là lần đầu tiên sau một khoảng thời gian dài, bạn không còn phải giả vờ là mình ổn với những điều không ổn nữa. Năm 2026 sẽ dạy bạn một cách buông rất trưởng thành. Buông mà không cần oán trách. Buông mà không cần phải biết đúng sai. Buông mà vẫn giữ lại sự tử tế với chính mình và với người khác. Có thể bạn sẽ buông một mối quan hệ mà không cần biến nó thành câu chuyện tổn thương. Hay cũng có thể bạn sẽ rời một công việc mà không cần chứng minh rằng mình đúng. Chỉ là bạn đã đủ thành thật để thừa nhận rằng mình đã đi đến cuối của cuộc hành trình này rồi. Và khi bạn thật sự buông đúng lúc, năm 2026 sẽ bắt đầu mở ra cho bạn một không gian mới. Không phải bằng ngay một cơ hội lớn nào đó, mà bằng sự rõ ràng ở bên trong bạn. Bạn sẽ biết mình không còn muốn điều gì, và điều quan trọng không kém việc bạn biết muốn gì. Bởi vì khi bạn không còn bị níu giữ bởi quá khứ, bạn mới có chỗ cho những điều phù hợp hơn bước vào. Năm 2026, nó không ép bạn phải thay đổi mọi thứ cùng một lúc. Nó chỉ yêu cầu bạn thành thật với câu hỏi này. Điều gì trong cuộc sống của mình đã đến lúc nên khép lại? Và khi bạn dám trả lời câu hỏi đó, dù chỉ bằng một bước rất nhỏ, bạn đã đi đúng với bài học lớn nhất của năm này rồi. Buông không làm bạn yếu đi. Buông đúng lúc là dấu hiệu của một người đã sẵn sàng bước sang một chương sống khác. Năm 2026 không yêu cầu bạn phải trở thành phiên bản tốt hơn trong mắt người khác. Nó chỉ yêu cầu bạn sống gần hơn với giá trị thật của mình. 2026 cũng là năm của những người không phải sợ ở một mình. Không phải cô lập mà là không hoảng loạn khi không còn bám víu vào đám đông. Chỉ cần bạn thành thật với mình, cuộc sống sẽ tự điều chỉnh để phù hợp với con người mà bạn đang trở thành. Một năm mà bạn không còn có thể sống hời hợt với chính mình, không còn có thể né tránh những câu hỏi bên trong, và cũng không còn có thể tiếp tục những sự lựa chọn chỉ để làm vừa lòng người khác. Nếu bạn cảm thấy những điều vừa rồi chạm tới mình, có thể đó không phải là sự ngẫu nhiên. Bởi vì mỗi người bước vào năm 2026 đều mang theo một bài học rất riêng, một nhịp đi rất khác, và con đường không thể so sánh với bất kỳ ai. Tarot cho thấy những ai đi qua năm 2026 nhẹ nhất không phải là người giỏi nhất, mà là người thành thật nhất với chính mình. Họ dám thừa nhận mình không còn phù hợp với con đường cũ. Họ dám đi chậm để xây lại nền móng. Họ không cần phải hơn ai, chỉ cần sống đúng. Năm 2026 không thưởng cho người chạy nhanh, nó thưởng cho người đi đúng. Và nếu bạn đang nghe video này, có thể bạn đang đứng trước một ngưỡng cửa như vậy. Bạn chưa biết rõ mình sẽ đi đâu, nhưng biết rất chắc rằng mình không thể ở lại thêm chỗ cũ một lần nào nữa. Lucky Moon Tarot mở series 2026 bằng video này không phải để dự đoán cho bạn điều gì sẽ xảy ra, mà để cùng bạn nhìn rõ năm này đang yêu cầu bạn trở thành ai. Trong những video tiếp theo, Lucky Moon Tarot sẽ đi sâu hơn vào từng con số chủ đạo, từng hành trình cá nhân và cách mỗi người có thể đi qua năm 2026 một cách nhẹ nhàng hơn, tỉnh táo hơn và không đánh mất chính mình giữa những sự thay đổi. Không phải để dự đoán tương lai một cách cứng nhắc, mà để bạn hiểu rõ hơn mình đang đứng ở đâu và nên bước tiếp như thế nào cho đúng với năng lượng của riêng mình. Nếu bạn đang ở trong một giai đoạn chuyển mình, bạn đang cảm thấy chênh vênh, hoặc đơn giản là muốn lắng nghe chính mình nhiều hơn, thì mình luôn ở đây để đồng hành cùng bạn. Cảm ơn và hẹn gặp lại bạn trong những video tiếp theo.